Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 14 tháng 11 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Với sức mạnh quân sự áp đảo, Trung Quốc sẽ răn đe Đài Loan như thế nào ở hiện tại và tương lai? Báo Trung Quốc nói Đài Loan tuyệt vọng níu kéo đồng minh bằng ngoại giao đô la. Trong một động thái gây căng thẳng khác, Ngoại trưởng Vương Nghị cũng cảnh báo Mỹ đừng gửi tín hiệu sai lầm đến Đài Loan. Dù vậy, Trung Quốc bày tỏ hy vọng cuộc họp thượng đỉnh giữa ông Tập và ông Biden sẽ giúp quan hệ hai nước trở về con đường phát triển lành mạnh. Trong khi đó ở Biển Đông, lại rộ lên tin tức tàu ngầm Mỹ có thể đã va phải giàn khoan dầu bỏ hoang, thực hư ra sao? Một số tin tức đáng chú ý khác, đặc nhiệm Mỹ tôn thờ 5 sự thật khi tác chiến đối đầu Trung Quốc và Nga. Nghiên cứu mới cảnh báo chợ động vật hoang dã ở Trung Quốc tiềm ẩn nguy cơ bùng phát đại dịch tiếp theo. Con gái ông Duterte bất ngờ chạy đua ghế phó tổng thống Philippines. Litva nhờ NATO giúp sức trong khủng hoảng người di cư ở biên giới Belarus. Hàng ngàn người Úc biểu tình phản đối quy định bắt buộc tiêm ngừa Covid-19. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Nước xa không cứu được lửa gần, dù Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định sẽ can thiệp vào xung đột ở eo biển Đài Loan. Sau đó, Ngoại trưởng Antony Blinken cũng nói Washington sẽ động thủ nếu Trung Quốc tấn công. Thế nhưng, Hoa Kỳ cách Đài Loan cả một đại dương, còn Trung Quốc cách hòn đảo tự trị chỉ một eo biển hẹp. Đồng thời, quân đội Trung Quốc PLA còn sở hữu sức mạnh áp đảo so với lực lượng phòng vệ Đài Loan. Vì vậy, hòn đảo sẽ lâm nguy nếu Bắc Kinh bất chấp tất cả để phát động đòn tấn công. Nhưng kế sách trong thời gian tới của Bắc Kinh là gì? Theo báo South China Morning Post dẫn lời các nhà phân tích và một nguồn tin thân cận với PLA cho biết, trước mắt, Trung Quốc sẽ tăng cường thị uy và răn đe bằng các loại vũ khí hùng hậu nhất, nhiều món lần đầu tiên lộ diện, chẳng hạn như tiêm kích tàng hình J-20 vừa được triển khai cho Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Đông. Nguồn tin thân quân đội Trung Quốc cho biết, PLA đã điều động hầu hết các loại tiêm kích tuần tra thường kỳ xung quanh Đài Loan, ngoại trừ tiêm kích tiên tiến nhất J-20, nhưng gần đây, chính loại tiêm kích này cũng âm thầm giám sát Đài Loan. Từ năm 2019, phi đội thiện chiến nhất Quang Hải đã được sử dụng loại tiêm kích tàng hình tiên tiến nhất J-20. Kể từ đó, phi đội thường xuyên tuần hành ở Senkaku, cách Đài Bắc chỉ khoảng 200 km. Theo nguồn tin ẩn danh nói rằng, các chiến đấu cơ chỉ cần bay thêm vài phút là tới Đài Loan, có thể nhanh chóng dằn mặt hòn đảo nếu thực hiện hành động gì chọc tức Bắc Kinh. Mặt khác, Nhật Bản cũng ghi nhận PLA đã triển khai máy bay săn ngầm Y-9, các tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Thai 052D và tàu khinh hạm Thai 054 đi qua eo biển Miyako, ngăn cách đảo Okinawa với Đài Loan để thực hiện diễn tập cách không xa bờ biển phía đông Đài Loan vào cuối tháng trước. Ông Lu Lishi, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan cho biết, sự xuất hiện của máy bay Y-9 cho thấy PLA đang bắt đầu huấn luyện chống ngầm ở vùng biển phía đông Đài Loan, khu vực biển sâu thích hợp cho hoạt động của tàu ngầm. Ông Lu cho rằng PLA đang ra sức phác thảo hải đồ về địa hình dưới đáy biển xung quanh Đài Loan trước khi cả lực lượng vũ trang của hòn đảo triển khai tàu ngầm và tàu chiến phát triển nội địa. Trong một kế hoạch khác, đài CCTV đưa tin, Bộ Tư lệnh Chiến khu miền Đông đã thực hiện bắn tên lửa hành trình tầm trung EG-62A ở bờ biển thuộc tỉnh Phúc Kiến, chỉ cách Đài Loan chưa tới 200 km. Với tầm bắn 400 km, tên lửa EG-62 phóng từ trên không, trên bộ và trên biển thì đều tấn công được toàn bộ các mục tiêu ở Đài Loan. Chuyên gia Lu cho rằng, tên lửa EG-62 là câu trả lời của Trung Quốc đối với hệ thống tên lửa Harpoon mà Đài Loan đã mua từ Mỹ và sẽ triển khai trong tương lai để tăng sức phòng thủ ở bờ biển. Ngoài ra, thêm nhiều hệ thống vũ khí mới và hiện đại hơn sẽ được PLA triển khai nếu như Tổng thống Joe Biden tìm kiếm mối quan hệ bền chặt hơn với Đài Loan. Theo lời mời của lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn, Tổng thống sắp mãn nhiệm của Honduras, ông Juan Orlando Hernandez, đến thăm hòn đảo trong 3 ngày, từ ngày 12 tháng 11 đến 14 tháng 11. Tổng thống Hernandez và phu nhân sẽ gặp bà Thái để kỷ niệm 80 năm hai bên thiết lập quan hệ. Theo tờ Hoàn Cầu Thời báo, giữa lúc căng thẳng leo thang ở eo biển, chuyến thăm ngoại giao cho thấy tình hình khủng hoảng của Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP và rằng bà Thái đang tuyệt vọng tìm cách cứu vãn các mối quan hệ nước ngoài bằng ngoại giao đô la. Honduras hiện là một trong 15 đồng minh có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Chuyến thăm của ông Hernandez diễn ra chỉ vài tuần trước cuộc bầu cử tổng thống ở Honduras. Ông sẽ rời nhiệm sở vào đầu năm 2022 và có thể đối mặt nhiều rắc rối pháp lý với cáo buộc liên quan buôn bán chất cấm. Mặc dù ông Hernandez có rất ít lợi ích chính trị trong chuyến thăm Đài Loan, tuy nhiên ông có khả năng tìm kiếm hỗ trợ tài chính và cam kết của Đài Loan trong các dự án công cộng, theo Wang Jiangmin, chuyên gia Trung Quốc về các vấn đề Đài Loan. Trong khi đó, Đài Bắc đang lo ngại về tương lai quan hệ với Honduras trong cuộc bầu cử tổng thống. Xiomara Castro, một trong những ứng viên hàng đầu, công khai ủng hộ thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Điều này đồng nghĩa Honduras sẽ chấm dứt công nhận Đài Loan. Do đó, theo chuyên gia Wang Jiangmin, chuyến thăm cho thấy sự lo lắng và bồn chồn của nhà lãnh đạo Đài Loan. Bà Thái không muốn cắt đứt quan hệ với đồng minh trong nhiệm kỳ của mình.
Tuy nhiên, theo ấn phẩm Hoàn Cầu Thời báo, thậm chí có chi thêm nhiều tiền chăng nữa, Đài Bắc cũng không thể giữ được đồng minh. Đó cũng là lý do khiến phe đối lập ở hòn đảo nổi dậy, tấn công chính quyền Bà Thái, theo ông Quang cảnh báo. Được biết, Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ chờ thống nhất và Bắc Kinh cấm hòn đảo không được có quan hệ chính thức với bất kỳ quốc gia nào. Trong khi đó, Trung Quốc đã và đang sử dụng các biện pháp ngoại giao, kinh tế để thuyết phục các đồng minh còn lại của Đài Loan chuyển sang công nhận Bắc Kinh. Theo Reuters đưa tin hôm 13 tháng 11, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã đối thoại với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, cảnh cáo Washington không nên gửi tín hiệu sai lầm đối với thế lực đòi ly khai độc lập ở Đài Loan. Ông Vương nhấn mạnh, Mỹ nên thực hiện đúng theo những cam kết với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Lời cảnh cáo đưa ra sau khi Tổng thống Biden cam kết sẽ bảo vệ Đài Loan trước mọi hành động xâm lược, qua đó ám chỉ đòn tấn công từ bên kia eo biển. Ngoài ra, Đài Loan đã thừa nhận có hàng nghìn binh lính Mỹ từng tham gia huấn luyện ở hòn đảo và ngược lại. Mặt khác, Trung Quốc còn chỉ trích Mỹ và các nước châu Âu nỗ lực thắt chặt quan hệ với Đài Loan. Bắc Kinh gọi đây là hành động can thiệp vào vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh vào hôm qua cho biết, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ họp thượng đỉnh trực tuyến với Tổng thống Mỹ Joe Biden vào sáng thứ Ba theo giờ châu Á. Bộ Ngoại giao Trung Quốc dẫn lời Bộ trưởng Vương Nghị cho hay, cuộc gặp không chỉ là sự kiện quan trọng đối với mối quan hệ Trung Mỹ mà còn đối với thế giới. Nhân dân hai nước và cộng đồng quốc tế hy vọng cuộc họp sẽ đạt được nhiều kết quả tốt đẹp vì lợi ích của đôi bên và cả toàn cầu. Hai bên nên thương lượng, đảm bảo cho việc gặp gỡ sẽ diễn ra suôn sẻ và thành công, nhằm đưa mối quan hệ Trung Mỹ về lại con đường phát triển ổn định và lành mạnh. Trong khi đó, Nhà Trắng cho rằng cuộc gặp hai nhà lãnh đạo là một yếu tố quan trọng trong chính sách ngoại giao quyết liệt và xu hướng cạnh tranh gay gắt giữa hai siêu cường. Nhiều vấn đề mâu thuẫn mới đã nảy sinh kể từ lần cuối ông Biden và ông Tập điện đàm hồi tháng 9, bao gồm việc Mỹ bất ngờ công bố thành lập Liên minh quân sự AUKUS với sự tham gia của Anh, Úc để kìm hãm Trung Quốc ở châu Á-Thái Bình Dương. Đồng thời, Mỹ cũng thắt chặt quan hệ với chính quyền ở Đài Bắc. Vào tuần trước, phái đoàn Quốc hội Mỹ đã hạ cánh xuống Đài Loan trên vận tải cơ quân sự. Các nghị sĩ Mỹ sau đó gặp gỡ lãnh đạo Thái Anh Văn và quan chức phòng vệ Đài Loan. Ngay khi phái đoàn Mỹ bất ngờ đến hòn đảo mà không báo trước, Trung Quốc đã nổi cơn thịnh nộ, tiến hành tuần tra phối hợp các lực lượng binh chủng, điều chiến cơ áp sát Đài Loan để dằn mặt. Một chuyên gia Trung Quốc cho rằng tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut của Mỹ đã va phải một giàn khoan dầu bị bỏ hoang ở Biển Đông trong sự cố hồi tháng 10, theo South China Morning Post vào ngày 13 tháng 11 đưa tin. Theo ông Chi Gougang, từng là giảng viên cấp cao của Học viện Tàu ngầm Hãng quân Trung Quốc, các công ty từ một số quốc gia đã để lại các giàn khoan dầu cũ ở Biển Đông, đôi khi ở độ sâu tới 80 đến 100 mét. Ông nói nếu những công ty đó không báo cáo kịp thời hoặc hải đồ mà Hải quân Mỹ sử dụng không được đánh dấu và cập nhật, những giàn khoan này sẽ trở thành chướng ngại vật nguy hiểm dưới nước. Bên cạnh đó, nếu tàu Connecticut đâm trực diện vào một giàn khoan ở độ sâu này và làm hỏng hệ thống cảm âm, thì tàu ngầm sẽ không thể điều hướng bình thường dưới nước và buộc phải nổi lên mặt nước. Nhận định của chuyên gia Trung Quốc được chia sẻ trong tạp chí Naval and Merchant Ships. Trước đó, vào ngày 7 tháng 10, trong một thông báo ngắn gọn, Hải quân Mỹ cho biết tàu USS Connecticut đã gặp sự cố ở Biển Đông, khiến 11 thủy thủ bị thương. Con tàu cũng bị hư hỏng và phải di chuyển trong tình trạng nổi suốt một tuần để đến được đảo Guam. Sau đó, Hải quân Mỹ kết luận chiếc tàu ngầm hạt nhân của họ va vào một núi ngầm dưới biển, chứ không phải vật thể bí ẩn như đồn đoán. Tuy nhiên, Mỹ cũng xác nhận đã sa thải 3 sĩ quan cấp cao, bao gồm một chỉ huy chịu trách nhiệm trên tàu USS Connecticut. Về phía Trung Quốc, chính quyền Bắc Kinh cho rằng lời giải thích của Mỹ vẫn chưa thỏa đáng, đồng thời kêu gọi Washington ngừng cử tàu chiến và máy bay quân sự thực hiện các hành động khiêu khích trong khu vực. Được biết, lần gần đây nhất, tàu ngầm Mỹ gặp sự cố trên biển là vào năm 2005. Một thủy thủ thiệt mạng khi tàu USS San Francisco đang di chuyển với tốc độ tối đa gần đảo Guam va phải một ngọn núi dưới nước. Suốt nhiều thập kỷ, các quân nhân thuộc Bộ Tư lệnh Hành quân đặc biệt Hoa Kỳ SOCOM tập hợp những người lính tinh nhuệ nhất của lục quân, thủy quân lục chiến, hải quân và không quân đã luôn phải học thuộc lòng 5 nguyên tắc SOF Truth, tạm dịch là 5 sự thật của lực lượng tác chiến đặc biệt. Sự thật thứ nhất, con người quan trọng hơn khí tài. Bởi vì theo quân đội Mỹ, chính con người mới tạo nên sự khác biệt, chứ không phải máy móc. Nếu mỗi binh sĩ được huấn luyện đến mức tinh nhuệ, họ có thể thực hiện bất kỳ nhiệm vụ nào dù bị giới hạn về vũ khí. Ngược lại, một nhóm quân thiếu kỹ năng được trang bị khí tài khủng thì cũng trở nên vô dụng. Sự thật thứ hai, chất lượng tốt hơn số lượng. Quân đội Mỹ khẳng định một nhóm quân được lựa chọn và huấn luyện kỹ càng, đặt dưới sự lãnh đạo tài ba sẽ có ưu thế vượt trội hơn so với đội quân đông đảo nhưng thiếu thiện chiến. Sự thật thứ ba, lực lượng đặc biệt không thể sản xuất hàng loạt. Lầu Năm Góc thừa nhận, việc xây dựng một nhóm quân nguy hiểm nhất thì cần tốn nhiều năm và hàng triệu đô la, ngay cả khi binh sĩ được chọn lựa từ biệt kích Sia của Hải quân, từ nhóm mũ nồi xanh hay từ trung đoàn biệt kích thủy quân lục chiến, thì vẫn cần phải tiếp nhận huấn luyện khắc nghiệt,
không có cách nào huấn luyện đại trà một nhóm quân đặc biệt, bởi vì khi đó năng lực của mỗi người sẽ bị giảm sút đáng kể. Sự thật thứ tư, lực lượng đặc biệt với đầy đủ năng lực không thể được thành lập sau khi có chuyện khẩn cấp đã xảy ra. Nguyên tắc này quan trọng bởi vì nó nhấn mạnh thời điểm xây dựng một nhóm quân đặc biệt, đó là phải luôn chuẩn bị sẵn sàng từ lâu. Ví dụ như nếu không có sẵn sàng các đơn vị Taiwan thiện chiến, Mỹ sẽ không thể thủ tiêu được Osama Bin Laden khi tìm thấy gã trùm này. Sự thật thứ năm, tất cả các nhiệm vụ đặc biệt đều cần sự hỗ trợ của các nhánh quân thông thường khác. Sự giúp đỡ này có thể là thông tin tình báo hoặc đơn vị tàu ngầm để vận chuyển biệt kích Seer hải quân, thực hiện nhiệm vụ tuyên mật hoặc xe thiết giáp lục quân để hỗ trợ lữ đoàn Delta trên chiến trường. Các binh sĩ thông thường cũng góp phần vào sự thành bại của lực lượng đặc nhiệm Mỹ. Bộ Tư lệnh Hành quân đặc biệt Hoa Kỳ SOCOM đã đề ra 5 sự thật để làm nguyên tắc hoạt động trong mọi tình huống và mọi thời kỳ khác nhau. Đó giống như kim chỉ nam mà lính biệt kích Mỹ luôn phải thuộc nằm lòng, miễn là khi cộng đồng tuyệt mật này vẫn tồn tại và duy trì hoạt động. Theo Business Insider, quân đội Mỹ hiện đã chuyển trọng tâm từ chống tổ chức bạo lực cực đoan sang ứng phó với hiểm họa từ các siêu cường như Trung Quốc và Nga. Khi đó, 5 sự thật của lực lượng đặc biệt Mỹ vẫn còn phải ghi nhớ để đảm bảo sự thành công khi thực hiện bất kỳ mệnh lệnh nào của Lầu Năm Góc, đảm bảo ưu thế của Hoa Kỳ trong cuộc so kè không khoan nhượng với Trung Quốc và Nga. Động vật hoang dã bán ở chợ Trung Quốc có liên quan đến sự lây lan COVID-19 và bệnh SARS trước đó, theo tờ Bloomberg. Mới đây, một nghiên cứu mầm bệnh do Đại học Sydney thực hiện cho biết rằng COVID-19 không được chứng minh khởi phát từ chợ hải sản ở Vũ Hán, nhưng các chợ bán buôn động vật hoang dã luôn tồn tại nhiều mầm bệnh trực chờ gây họa cho con người và các loài vật khác. Theo nghiên cứu, thị trường bán buôn động vật hoang dã để giết thịt ở Trung Quốc có chứa 71 loại virus trên động vật có vú, bao gồm 18 chủng virus có nguy cơ cao gây bệnh cho người và gia súc. Cây hương được cho là loài trung gian truyền nhiễm SARS ở các chợ phía Nam Trung Quốc gần 20 năm trước, chính là con vật chứa nhiều mầm bệnh đáng lo ngại nhất, theo nghiên cứu được công bố vào ngày 12 tháng 11. Mặc dù các tác giả ở Trung Quốc, Hoa Kỳ, Bỉ và Úc không phát hiện thêm dữ kiện đáng chú ý nào về virus SARS-CoV-2 ở các chợ của Trung Quốc, nhưng họ cho biết nhiều chủng virus trên loài dơi có thể truyền sang các loài vật khác và con người, tạo nên nguy cơ bùng đại dịch nguy hiểm tiếp theo. Edward Holmes, thành viên nhóm nghiên cứu và là nhà sinh vật học tiến hóa ở Đại học Sydney cho biết rằng nghiên cứu của chúng tôi giải thích cụ thể vì sao mua bán động vật hoang dã tạo điều kiện cho đại dịch có thể bùng phát trong tương lai. Nghiên cứu còn chứng minh con người thường xuyên truyền virus cho các loài vật và ngược lại, đó là tuyến đường di chuyển hai chiều của virus. Thị trường động vật hoang dã bao gồm săn bắt và nuôi trong trang trại của Trung Quốc, cả hợp pháp và bất hợp pháp, ước tính trị giá khoảng 520 tỷ nhân dân tệ vào năm 2016, tương đương 81,5 tỷ đô la Mỹ. Thị trường này đáp ứng nhu cầu về nguyên liệu cho bào chế thuốc cổ truyền, nuôi động vật độc lạ làm thú cưng hay nhốt ở thảo cầm viên. Trung Quốc đã ban hành nhiều quy định cấm mua bán động vật hoang dã sau khi bùng phát COVID-19. Gần đây, chính phủ nước này lại cấm chế biến món ăn từ động vật hoang dã trên cạn. Bà Sara Duterte Carpio, con gái của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte, sẽ chạy đua ghế phó tổng thống trong cuộc bầu cử vào tháng 5 năm 2022. Đài CNN đưa tin bà Duterte Carpio, 43 tuổi, đã nộp đơn ứng cử vào hôm 13 tháng 11. Việc bà tranh cử phó tổng thống được xem là một điều ngạc nhiên vì bà luôn dẫn đầu các khảo sát ý kiến người dân trong năm nay về ứng viên tổng thống mà họ yêu thích. Theo CNN, bà sẽ tham gia cuộc bầu cử dựa trên danh nghĩa liên đảng Partido Federal và Lakas CMD. Dự kiến Philippines sẽ tổ chức bầu cử vào tháng 5 năm 2022 cho các vị trí từ tổng thống cho đến các quan chức địa phương. Bà Duterte Carpio dự kiến đối đầu với các ứng cử viên phó tổng thống khác, bao gồm đồng minh thân cận của cha bà là thượng nghị sĩ Bongo, chủ tịch thượng viện Tito Soto, thượng nghị sĩ Kiko Pangilinan, cựu dân biểu Warden Paulo và Diaz Willie Ong. Theo hiến pháp Philippines, Tổng thống Rodrigo Duterte không được tái tranh cử thêm một nhiệm kỳ 6 năm. Hồi tháng trước, ông đã tuyên bố sẽ rút lui khỏi chính trị. Được biết, trong số những người tranh cử Tổng thống Philippines năm tới, có cựu vô địch quyền Anh Manny Pacquiao, Phó Tổng thống đương nhiệm Duterte Leni Robredo và cựu cảnh sát trưởng quốc gia Ronan de la Rosa. Theo Sputnik News, hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội gần đây cho thấy tai nạn đã làm hỏng cánh bên phải của một máy bay ném bom B-52H thuộc Không quân Mỹ. Thiết bị có giá 84 triệu đô la này là một trong 76 chiếc Ointaker chiến lược từ giữa thế kỷ 20 vẫn còn đang hoạt động đến nay. Căn cứ không quân Bagdell ở Tây Bắc bang Louisiana đã xác nhận với trang tin The Drive vào hôm thứ Sáu rằng tai nạn đúng là xảy ra với chiếc B-52H của căn cứ này. Cụ thể, máy bay đã va chạm trực tiếp với hàng rào phía trước một tòa nhà đang sửa chữa. Tất cả các mảnh vỡ được thu nhập từ hàng rào và máy bay bị tàn phá nặng ở rìa cánh bên phải. Dù vậy, hiện không có tình trạng bị thương hay chi tiết sự việc được báo cáo thêm.
Litva hôm 12 tháng 11 cho biết sẽ đề nghị Liên minh NATO giúp đỡ xử lý cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới giáp Belarus. Theo cố vấn của Tổng thống Gitanas Nauseda nói với phóng viên, các nhà lãnh đạo châu Âu dự kiến sẽ tiến hành một số biện pháp đặc biệt nếu mâu thuẫn ở biên giới lại leo thang. Litva đã ban hành tình trạng khẩn cấp ở biên giới với Belarus và tại các trại tị nạn từ ngày 9 tháng 11, cho phép biên phòng nước này tiến hành các biện pháp răn đe và thể chất và tinh thần phù hợp để ngăn cản dòng người vượt biên trái phép. Hàng nghìn người di cư từ Trung Đông đang sống tạm tại các mái che bằng gỗ giữa lúc thời tiết xuống thấp hơn 0 độ C. Ba Lan và Litva nhất quyết từ chối cho người nhập cư băng qua biên giới. Một vài người đã tử vong và những người khác lo ngại cho sự an nguy của mình khi mùa đông khắc nghiệt đã ập tới. Ba nước Litva, Estonia và Latvia vào ngày 11 tháng 11 đã cáo buộc Belarus gây nguy hiểm cho an ninh châu Âu bằng cách cố tình dùng làn sóng di cư để phát động chiến tranh tấn công EU, trả đũa hàng loạt lệnh trừng phạt đã giáng xuống Minsk và cáo buộc vi phạm nhân quyền. Hàng nghìn người di cư được cho là nhờ sự giúp đỡ của Belarus để tiến về biên giới, nỗ lực vượt biển, xin tị nạn ở các nước EU. Tuy nhiên, chính phủ Belarus phủ nhận thao túng làn sóng nhập cư, ngược lại còn chỉ trích phương Tây đối xử bất công với người tị nạn. Litva đã báo cáo 110 trường hợp cố gắng vượt biên trong đêm vào thứ Sáu ngày 12 tháng 11. Nước này khẳng định sẽ hoàn thành hàng rào kẽm gai dài 100 cây số vào ngày 10 tháng 12, sớm hơn 3 tuần so với kế hoạch ban đầu. Tổng thống Vladimir Putin hôm 13 tháng 11 tuyên bố Nga không liên quan gì đến cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Belarus với Liên minh châu Âu EU. Trong một bình luận đăng trên trang web của Điện Kremlin, ông Putin nói rằng ông hy vọng nhà lãnh đạo Belarus và Đức sẽ ngồi lại thảo luận về cuộc khủng hoảng. Ông cũng cho rằng điểm đến của làng người di cư chủ yếu là Đức. Tôi muốn mọi người biết rằng chúng tôi không liên quan gì đến tình hình này. Như tôi hiểu sau cuộc hội đàm với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko và Thủ tướng Đức Angela Merkel, hai nhà lãnh đạo đã sẵn sàng nói chuyện với nhau. Tôi hy vọng điều này sẽ sớm xảy ra. Đây là điều quan trọng nhất vì đa số người di cư đều muốn đến Đức. Ngoài ra, Tổng thống Putin cũng cho rằng gốc rễ của vấn đề là nằm ở EU. Những kẻ tổ chức buôn người hoặc hứa hẹn sẽ tìm cách để người dân đi vào EU. Những kẻ này là ở trong các nước EU. Nếu họ vi phạm pháp luật, hãy điều tra làm rõ vụ việc, ông Putin nói thêm. Cuối cùng, nhà lãnh đạo Nga tin rằng các nước cần ngồi lại tìm một giải pháp vì lợi ích cho Belarus cũng như các nước châu Âu khác, kể cả Ba Lan và Đức. Ông nói, bởi vì hệ thống an sinh xã hội của họ đang quá tải, cần tìm cách tạo công ăn việc làm cho những người này và giải quyết các vấn đề giữa EU và Belarus. Trước cuộc khủng hoảng và căng thẳng giữa Belarus và EU, tuần qua, Nga đã bất ngờ điều 2 máy bay ném bom hạt nhân sang tuần tra trong không phận Belarus nhằm ủng hộ đồng minh. Vào hôm 12 tháng 11, lực lượng đổ bộ đường không Nga và Belarus đã cùng diễn tập nhảy dù gần biên giới với Ba Lan, động thái nhằm đáp trả sự gia tăng hiện diện quân sự của Ba Lan ở khu vực. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, hôm 12 tháng 11, quyền Ngoại trưởng Afghanistan Amir Khan Muttaqi cho rằng Mỹ và NATO đã thất bại để mang tới hòa bình và an ninh cho quốc gia Trung Á, bất chấp 20 năm hiện diện quân sự. Ông Muttaqi phát biểu, với quân đội, với sức mạnh công nghệ, với rất nhiều tiền của trong 20 năm qua, họ vẫn thất bại trong đảm bảo an ninh, hòa bình ở Afghanistan. Người đứng đầu cơ quan đối ngoại của Taliban phát biểu trong cuộc họp 2 ngày ở thủ đô Islamabad về tình hình Afghanistan với sự tham gia của Thủ tướng Pakistan Imran Khan. Dù chỉ trích thất bại của phương Tây để củng cố quyền lực của bộ máy chính quyền hiện tại, nhưng trên thực tế, Taliban vẫn chưa thể khôi phục trật tự ở Afghanistan, ngược lại còn vướng vào hàng loạt tranh cãi. Cụ thể, Taliban kiểm soát Afghanistan từ ngày 15 tháng 8, nhưng đã luôn vật lộn để giữ vững lời hứa của họ về tái thiết lập trật tự và an ninh sau 4 thập kỷ giao tranh khốc liệt. Gần đây, IS liên tục thực hiện các vụ tấn công tàn bạo trên khắp đất nước, khiến người dân hoảng loạn, trong khi nền kinh tế vẫn trượt sâu vào khủng hoảng, tài sản gửi trong ngân hàng nước ngoài bị đóng băng. Bất chấp lời kêu gọi của cộng đồng quốc tế, Taliban không thiết lập một bộ máy chính quyền đa dạng, bao gồm người thuộc sắc tộc hoặc tôn giáo thiểu số, và cũng không cho phép phụ nữ nắm giữ các chức vụ quan trọng. Trong một vấn đề khác ở Afghanistan, người dân sống ở khu vực đồi núi tại thủ đô Kabul vào hôm 13 tháng 11 nói với Reuters, họ lo ngại các đợt lũ cuốn thường xuyên xảy ra trong những tháng mùa đông sẽ cuốn trôi nhà cửa của mình. Anh Mohammad, sinh sống ở miền núi cho rằng, chúng tôi có rất nhiều vấn đề tại đây, đặc biệt khi mưa và lũ tràn về khu dân cư, cũng rất khó để chuyển hàng hóa như gỗ và bột về nhà của chúng tôi. Bình thường, cư dân sẽ trả tiền cho người khuân vác, nhưng tình hình kinh tế mỗi lúc một tồi tệ, chẳng ai còn tiền dư ra nữa. Trong vòng 20 năm qua, hàng trăm ngôi nhà đã xây dựng trái phép trên đỉnh núi hoặc sườn núi ở Kabul, và hiện giờ, cư dân sống trong những ngôi nhà này đối mặt với khó khăn lớn nhất, đó là nguy cơ lũ cuốn cực kỳ nguy hiểm và tình trạng thiếu nước sạch. Họ cũng rất dễ bị cô lập dài ngày nếu có thiên tai xảy ra.
Nhìn rộng hơn, Liên Hợp Quốc cảnh báo 18 triệu người Afghanistan, tức khoảng một nửa dân số, đang có cuộc sống rất bấp bênh vì thiếu thốn lương thực, chỗ ở và thiết bị giữ ấm giữa lúc mùa đông đã tràn về. Chánh án Tòa tối cao Ấn Độ vào hôm thứ Bảy ngày 13 tháng 11 yêu cầu chính quyền trung ương cần có kế hoạch khẩn cấp đối phó với chất lượng không khí độc hại ở thủ đô New Delhi. Tòa khẳng định tình hình vô cùng nghiêm trọng khi thủ đô chìm trong màn sương khói nguy hiểm. Trước đó hôm 12 tháng 11, Ủy ban Kiểm soát ô nhiễm liên bang đã yêu cầu các bang chuẩn bị sẵn sàng để hành động khẩn cấp trước khủng hoảng ô nhiễm không khí. Delhi thường xếp số 1 về các thủ đô ô nhiễm nhất thế giới, nhưng gần đây tình hình tệ hơn khi nông dân đốt rác sau mùa vụ kết hợp với khí thải từ phương tiện giao thông, nhà máy điện than, chất thải công nghiệp và các bãi đốt rác sinh hoạt công cộng. Trong khi màn sương đục ngầu che chắn tầm nhìn, chỉ số chất lượng không khí AQI ở trong và xung quanh thủ đô Ấn Độ đã vọt lên mức đỉnh điểm từ 470 đến 490 trên thang đo 500, theo Ủy ban Kiểm soát ô nhiễm ghi nhận vào hôm qua. Mức độ ô nhiễm này gây bệnh cho người khỏe mạnh và làm trầm trọng hơn tình trạng của người có vấn đề về hô hấp. Tòa tối cao Ấn Độ kêu gọi chính phủ cân nhắc phong tỏa 2 ngày để bảo vệ người dân khỏi lượng không khí quá độc hại. Hít thở không khí ở New Delhi giống như hút 20 điếu thuốc một ngày, theo chính quyền New Delhi thừa nhận trước tòa và nhấn mạnh họ đồng ý về mức độ nghiêm trọng của tình hình. Đồng thời, trong thông báo hôm thứ Sáu, Ủy ban Kiểm soát ô nhiễm cho biết chính phủ và các công ty tư nhân phải cam kết giảm phương tiện tư nhân xuống 30% và khuyến khích cư dân thủ đô không ra ngoài trời. Hàng ngàn người đã biểu tình ở thành phố Melbourne, Úc vào ngày 13 tháng 11 để chống lại quy định mới về tiêm ngừa COVID-19. Một số người tỏ ra rất kích động với lãnh đạo thành phố. Úc hiện có 83% người từ 16 tuổi trở lên đã tiêm phòng đầy đủ và đến nay chủng ngừa vẫn dựa trên tinh thần tự nguyện. Tuy nhiên, giới chức các bang bắt đầu yêu cầu bắt buộc tiêm chủng đối với nhiều ngành nghề và cấm người chưa tiêm phòng tham gia các hoạt động như ăn uống ngoài trời và biểu diễn hòa nhạc. Làn sóng biểu tình ở Melbourne bùng lên khi quy định tiêm vaccine có hiệu lực vào hôm thứ Bảy. Theo đó, yêu cầu người làm việc trong ngành xây dựng bang Victoria phải tiêm phòng đầy đủ. Úc đã chứng kiến nhiều làn sóng biểu tình bài trừ vaccine trong những tháng gần đây. Tuy nhiên, người chống lại tiêm chủng vẫn chiếm phần nhỏ, theo Reuters. Victoria, bang đông dân thứ hai của Úc, có tỷ lệ tiêm phòng là 87%, đã gia hạn 6 lệnh phong tỏa kéo dài gần 9 tháng. Logo của UNESCO đã được thắp sáng trên tháp Eiffel vào ngày 12 tháng 11 để kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc. Cụ thể hơn, nhằm chứng minh cho mối quan hệ hữu nghị giữa thủ đô Pháp với Tổ chức Liên Hợp Quốc đã đặt trụ sở ở Paris từ năm 1946, tháp Eiffel đã trình diễn ánh sáng lấp lánh của dòng chữ có nghĩa 75 năm bên cạnh logo của UNESCO. Màn trình diễn ánh sáng là một phần trong sự kiện đón mừng với sự tham gia của 20 lãnh đạo thế giới. UNESCO vốn được thành lập từ tàn tro của Thế chiến thứ hai, nhằm bảo vệ văn hóa chung của nhân loại. Tổ chức này được biết đến nhiều nhất với việc chỉ định và bảo vệ các địa điểm khảo cổ và di sản, từ quần đảo Galapagos đến lăng mộ cổ Timbuktu. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi cho các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.